chào các bạn đã quay trở lại kênh của mình nha. Hôm nay mình sẽ làm một clip tự chế một chiếc cano mini nha các bạn. Làm bằng tấm phơm nha, lăn keo composite và chạy với động cơ 385cc 2 thì nha các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một clip làm một chiếc cano bằng tấm phơm nha các bạn. Tấm phơm và mình lăn keo composite nha. Dài thì 2m9, ngang là 1m nha các bạn. Đây là động cơ bơm nước chữa cháy nha các bạn. Ta dùng để bơm nước cứu hỏa đó các bạn. Thì con này là tohatsu nha, hiệu tohatsu, 2 máy nha các bạn, 385cc. Thì nó cũng tầm 20 mấy HP các bạn. Bây giờ mình sẽ gã nó ra, mình lách vô chiếc cano mini của mình nha, để mình test chạy chân vịt thử coi nó có nhanh không các bạn.
mình xài cái chân vịt Thái nha các bạn, vịt có 1,6 tấc. Bây giờ mình sẽ đem xuống sông mình chạy thử nha các bạn. Bây giờ thử cái chân vịt này trước nha các bạn, coi nó có đạt không. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ chạy thử vài vòng nha các bạn. Các bạn, thì cái máy này là nó có 385cc các bạn, tầm 20 mấy ngựa các bạn, 24 25 ngựa đó. Thì mình làm chiếc này là chạy nó đạt hơn mấy chiếc trước các bạn, chạy nó cũng 70 cây số trên giờ đó. Thì coi như là chiếc này là chạy là cũng êm đó các bạn. Giờ thì xin chào tạm biệt các bạn nha, đừng quên like và đăng ký kênh để theo dõi clip mới nha các bạn. Bye bye các bạn.